La Mã cổ đại, trang sử huy hoàng nhất của văn minh phương Tây. Vương triều ấy kéo dài hơn ngàn năm. Những cuộc chinh phạt của La Mã tạo nên vô số huyền thoại, triết lý trị quốc của La Mã khiến các chính trị ra đời sau bàn luận không ngớt. Thế nhưng, sau hàng ngàn năm huy hoàng, La Mã lặng lẽ rút lui khỏi sân khấu lịch sử từ một tiểu thành bang ở Ý. Nó phát triển thành đế chế khổng lồ ven Địa Trung Hải. La Mã đã được tôi luyện ra sao? Theo sử thần thoại ấy của Ví dụ ghi chép, sau khi thành Troy thất thủ, thủ lĩnh người Ionia thế dân tộc nhân trốn chạy sang Ý, được nhà cai trị Latin dung nạp và sinh sôi nảy nở tại đây. Năm 753 trước công nguyên, hai anh em Romulus và Remus dựng nên thành La Mã bên bờ sông Tiber, mở đầu lịch sử La Mã. Trong thần thoại La Mã, con trai Ionia thế xây dựng nên thành Aba. Hai người con của vị vua thứ 12 đời Aba, Numitor và Amuel Iothe. Vì tranh giành ngai vàng mà cốt thịt tương tàn, Amuel Iothe đã giết con trai của Numitor, rồi đẩy con gái Sivir làm trinh nữ thần Vesta. Numitor thì bị giam lòng. Sau đó, Sivir sinh hạ cặp song sinh, Romulus và Remus. Để tránh sự hãm hại của Amuel Iothe, người đời tới đem hai anh em đi lưu bày. Về sau, hai anh em được sói cánh nhận nuôi và cho bú sữa. Khi trưởng thành, hai anh em trở về Aba, đồng thời giúp Numitor đánh bại Amuel Iothe. Numitor thuận lợi lên ngôi vua. Khi dân số thành phố tăng nhanh, Numitor bảo hai anh em sinh đôi Romulus, Remus xây dựng một thành phố mới. Để giành quyền thống trị thành mới, Romulus đã sát hại em trai Remus và thành lập nên La Mã. Romulus trở thành vị vua đầu tiên. Sau đó, Romulus thiết lập đại hội công dân, Viện Nguyên Lão cùng chế độ Curie, xác lập khung chính trị thời vương chính La Mã. La Mã bước vào thời vương chính và lịch sử La Mã cũng từ đó mở ra. Sau khi Romulus thiết lập vương chính, kinh qua 4 đời vua, vị vua thứ 5 Luca Iothe kế vị ngai vàng của vị vua thứ 4 Marca Iothe. Sau đó do tranh giành vương vị, Tarquin bị các con của Marca Iothe ám sát. Năm 578 trước công nguyên, Servius Iothe lên ngôi. Trong thời kỳ trị vì của mình, Servius tiến hành cải cách mạnh mẽ tại La Mã. Cải cách của Servius lấy địa phương và tài sản làm gốc, thay thế cách phân chia theo huyết thống trước đây, giúp bình dân có tư cách tham gia chính trị, đồng thời đẩy nhanh sự sụp đổ xã hội thị tộc. Cuộc cải cách của Servius hoàn thành chuyển đổi La Mã từ thị tộc sang nhà nước. Sau đó, con trai vua thứ 5 là Tarquin kiêu hãnh soán ngôi, sát hại Servius, trở thành vị vua thứ 7 thời vương chính La Mã. Tarquin kiêu hãnh cũng là con rể của Servius. Cả nhà họ liên tục diễn vở kịch cốt thịt tương tàn. Khi Tarquin kiêu hãnh lên nắm quyền, ông phớt lờ lòng dân, thi hành chính sách bạo ngược, bên ngoài điên cuồng bành trướng, thôn tính không ít thị trấn Latin lân cận. Mâu thuẫn trong nước không ngừng khoét sâu. Cuối cùng, Tarquin kiêu hãnh bị cách mạng La Mã lật đổ, rồi bị trục xuất khỏi La Mã. Thời kỳ vương chính La Mã khép lại từ đây. Năm 509 trước công nguyên, người La Mã lật đổ Tarquin kiêu hãnh, bãi bỏ chế độ vua chúa, thiết lập nền Cộng hòa La Mã. Cộng hòa La Mã vận hành theo tam quyền phân lập, quan chấp chính và đại hội bộ tộc. Viện Nguyên Lão nắm thực quyền do quý tộc cấu thành. Quyền lực quý tộc tập trung cao độ, còn bình dân hầu như không có quyền lực. Điều này đặt nền móng cho đấu tranh bình dân thời Cộng hòa. Vì thực quyền nằm trong tay quý tộc, nên nhiều bộ luật quý tộc đặt ra đều chỉ bảo vệ lợi ích tầng lớp quý tộc mà phớt lờ bình dân, khiến mâu thuẫn quý tộc và bình dân ngày càng gay gắt. Hơn nữa trong giai đoạn này, La Mã thường xuyên giao chiến với láng giềng. Người ra trận thường là dân thường áo vải. Không đương thế, quý tộc nhân cơ hội cướp đoạt ruộng đất bình dân. Bình dân tòng quân về thường trắng tay, không có khả năng trả nợ, thường bị biến thành nô lệ. Điều này dẫn đến sự bất bình trong lòng bình dân. Kết quả là bình dân không còn muốn chiến đấu vì La Mã. Cuối cùng quý tộc đành phải thỏa hiệp. Thông qua đấu tranh với giai cấp quý tộc, bình dân giành lấy lợi ích cho mình. Vào năm 495 trước công nguyên, Cộng hòa La Mã thiết lập cơ chế hộ dân quan nhằm bảo vệ lợi ích cơ bản của bình dân. Dưới sự bảo vệ của hộ dân quan, bình dân tiếp tục đấu tranh chống quý tộc, để rồi cuối cùng vào năm 449 trước công nguyên đã ban hành luật 12 bảng. Luật 12 bảng là bộ luật thành văn đầu tiên, phá vỡ sự độc quyền lực, hạn chế đặc quyền, bảo vệ nền chính trị ổn định của bình dân, khởi đầu cho sự hùng mạnh của La Mã, cũng như nền tảng pháp luật hậu thế. Năm 477 trước công nguyên, xoay quanh các mỏ muối ở cửa sông Tiber và tranh giành các trọng trấn bên sông Tiber, La Mã và Veii bùng nổ cuộc chiến gần 80 năm. Sử sách gọi là chiến tranh Veii. Veii là thành phố lớn ở bờ bắc sông Tiber. Ngay từ khi La Mã thành lập, La Mã và Veii đã thường xuyên xảy ra xô xát vì các mỏ muối ở cửa sông Tiber. Khi thời kỳ vương chính kết thúc, Veii nhân lúc nội bộ La Mã hỗn loạn, phát động quấy nhiều biên giới lần nữa. Chiến tranh Veii bùng nổ. Chiến tranh Veii chia làm 3 giai đoạn. Giai đoạn đầu của chiến tranh Veii diễn ra khoảng năm 477. Gia tộc Fabio thay chủ động xin ra trận, xả thân cứu nước nhưng toàn quân bị tiêu diệt. La Mã buộc phải cầu hòa. Hai bên đã ký hiệp định đình chiến 40 năm.
Giai đoạn thứ hai của chiến tranh vì diễn ra vào năm 428 trước công nguyên, quan chấp chính La Mã có sở thân chinh thống lĩnh đại quân công phá thành Phi. Vua Vây bị giết chết. Giai đoạn thứ ba của chiến tranh vì diễn ra từ năm 405 đến năm 396 trước công nguyên, quân La Mã bao vây thành Vây mấy chục năm. Cuối cùng thành Vây thất thủ. Chiến tranh Vây giữa người La Mã và Etruria. Thông qua việc xâm chiếm trong trấn Vây, thành Vây thất thủ, cư dân làm nô lệ. Ruộng đất bị tịch thu, La Mã thu về khối tài sản khổng lồ. Quốc lực đại tăng, người La Mã kiểm soát bờ bắc sông Tiber, trở thành thành phố lớn nhất vùng La Thiêm. Chiến tranh Vây là bước đi quan trọng của La Mã trên con đường thống nhất bán đảo Ý, có ý nghĩa quan trọng trong lịch sử, đánh dấu sự trỗi dậy bành trướng quân sự, là dấu chân đầu tiên trên con đường vươn lên thành cường quốc hàng đầu thế giới của La Mã. Đến khoảng năm 343 đến 290 trước công nguyên, La Mã phát đầu cuộc bành trướng thứ hai. Lần này chĩa mũi nhọn vào Samnium. Năm 343 trước công nguyên, người La Mã và Samnium tranh chấp vùng Campania. Bùng nổ một trận đại chiến trong suốt hơn 50 năm chiến tranh. Chiến tranh Samnium diễn ra 3 lần. Chiến tranh Samnium là cuộc đại bành trướng thứ hai của La Mã. La Mã đánh bại người Samnium hùng mạnh ở miền Trung và Nam bán đảo Ý, chiếm đoạt đồng bằng Campania trù phú, kiểm soát toàn bộ miền Trung nước Ý. Mô hình bành trướng thúc đẩy bởi chiến tranh của La Mã cũng được xác lập, đặt nền móng vững chắc cho việc trở thành bá chủ nước Ý sau này. Năm 312 trước công nguyên, con đường Appia bắt đầu được xây dựng. Đường Appia trở thành con đường tiêu chuẩn La Mã. Nơi nào bị La Mã chinh phục, họ đều xây dựng đường xá vươn tới. Đường xá La Mã xuất phát từ nhu cầu quân sự, để tránh xảy ra xung đột. Người La Mã thường không duy trì quân đồn trú thường trực ở nơi bị chinh phục, mà áp dụng phương thức khi cần thiết sẽ nhanh chóng điều động binh lực. Hệ thống đường xá trở thành huyết mạch quân sự. Khi mạng lưới đường xá lan rộng, đường xá không chỉ mang chức năng quân sự mà còn thúc đẩy giao lưu hàng hóa và văn hóa, kết nối thế giới La Mã thành thể thống nhất. Mạng lưới đường xá dày đặc thời đế chế còn thúc đẩy nhanh hơn quá trình đô thị hóa của thế giới La Mã. La Mã là trái tim của đế chế. Những huyết mạch vận chuyển máu từ trái tim này đến mọi ngóc ngách của cơ thể chính là hệ thống đường xá La Mã, những con đường tỏa đi khắp ngả, tượng trưng tính cách hướng ngoại của người La Mã. Khiến La Mã khởi nguồn từ thành bang, nhưng không dừng lại ở thành bang, mà đã trở thành một đế chế thống trị Địa Trung Hải vắt ngang qua bá châu Á, Âu, Phi. Đó chính là nguồn gốc của câu nói mọi con đường đều dẫn đến La Mã. Thông qua những cuộc bành trướng không ngừng, La Mã từ một tiểu thành bang đã phát triển thành một cường quốc Địa Trung Hải kiểm soát toàn bộ bán đảo Ý và phần lớn lãnh thổ xung quanh. Sau đó, La Mã liên thủ với Carthage, chống lại các thành bang Hy Lạp phía đông. Khi các thành bang Hy Lạp suy yếu, Carthage liền trở thành kình địch trong công cuộc bành trướng hải ngoại của La Mã. Đồng thời, mâu thuẫn giữa quý tộc và bình dân trong nước La Mã ngày càng gay gắt. Để xoa dịu mâu thuẫn trong nước, thu giữ thêm ruộng đất và nô lệ, duy trì sự vận hành của nền kinh tế nô lệ, Cộng hòa La Mã đẩy nhanh bành trướng bên ngoài. Từ năm 264 đến 146 trước công nguyên, La Mã và Carthage tranh giành quyền bá chủ Địa Trung Hải. Bùng nổ ba cuộc chiến tranh Puni. Từ năm 264 đến năm 241 trước công nguyên, La Mã và Carthage vì tranh chấp đảo Sicily mà bùng nổ chiến tranh. Cuộc chiến gọi là chiến tranh Puni lần thứ nhất. Chiến trường chính của chiến tranh Puni lần thứ nhất là ở Địa Trung Hải. Giữa lúc hai bên giao tranh giằng co, các thể sở thương mại trên biển bị tổn hại, muốn cầu hòa bằng chiến tranh, cuối cùng dẫn đến việc thất bại thảm hại. Chiến tranh Puni lần thứ hai diễn ra từ năm 218 đến năm 201 trước công nguyên. Danh tướng Hannibal của Carthage dẫn 6 vạn quân vượt dãy A xâm chiếm La Mã. La Mã xuất binh đánh Marcia, cắt đứt nguồn tiếp tế của Hannibal. Mâu thuẫn nội bộ Carthage bùng phát. Hannibal phải đem quân về cứu viện. La Mã chớp thời cơ tấn công chính quốc Carthage. Chiến tranh Puni lần thứ hai, Carthage cuối cùng thua trận. Carthage mất sạch lãnh thổ hải ngoại, nộp tàu chiến và bồi thường chiến phí. Còn chiến tranh Puni lần thứ ba diễn ra từ năm 149 đến năm 146 trước công nguyên. Cuộc chiến xâm lược lấy lớn hiếp nhỏ của La Mã, chủ động phát động tấn công Carthage, bao vây thành Carthage trong thời gian dài. Carthage không cam chịu bị tấn công, liền đứng lên chiến đấu. Nhưng cuối cùng Carthage vẫn thất bại và thảm cảnh tàn sát đẫm máu xảy ra. Lãnh thổ họ trở thành tỉnh châu Phi của La Mã. La Mã tiêu diệt hoàn toàn Carthage qua 3 cuộc chiến. Thành Carthage bị san bằng thành bình địa. La Mã chính thức xác lập bá chủ Địa Trung Hải. Sau khi chinh phục Carthage, La Mã tiếp tục bành trướng về phía đông, lần lượt chinh phục vương quốc Macedonia cùng miền Tây và miền Trung Tiểu Á. Khi đế quốc La Mã được thành lập, lãnh thổ phía Tây từ Tây Ban Nha, phía Bắc đến Thụy Sĩ và Pháp, phía Đông từ Syria, phía Nam tận Ai Cập. Năm 117 công nguyên, lãnh thổ đế chế tiếp tục mở rộng, phía Bắc đến Anh, phía Đông đến Vịnh Ba Tư, đều nằm trong phạm vi thống trị. Địa Trung Hải trở thành ao nhà của La Mã. Thông qua những cuộc bành trướng không ngừng, La Mã phát triển kinh tế nhanh chóng, nhưng đồng thời cũng làm trầm trọng thêm mâu thuẫn xã hội trong nước. Từ những năm 30 của thế kỷ 2 đến những năm 30 của thế kỷ 1 trước công nguyên,
Giai đoạn này được sử sách gọi là thời kỳ nội chiến của nước Cộng hòa La Mã. Trong khoảng thời gian này, lần lượt bùng nổ cuộc khởi nghĩa Nolle Sicily và cuộc khởi nghĩa Spartacus, hình thành nên các cuộc đấu tranh chính trị và kinh tế vô cùng khốc liệt trong nước, trong lúc La Mã liên tục phát động chiến tranh chinh phục và lãnh thổ không ngừng mở rộng, thì rất nhiều nông dân trong nước lại phá sản vì tàn phá của chiến tranh. Quý tộc nhân cơ hội thôn tính ruộng đất, thu hồi ruộng đất của những người đã tử trận hoặc không có khả năng canh tác về tay mình, khoảng cách giàu nghèo ngày một nới rộng. Bất mãn của bình dân này càng dâng cao, việc tòng quân trở nên khó khăn. Thế là vào khoảng năm 133 đến 121 trước công nguyên, Hổ Dân Quan, anh em nhà Gia Chợt đã thúc đẩy một loạt các hoạt động cải cách, lấy cải cách ruộng đất làm trọng tâm cải cách xoay quanh ruộng đất. Anh em nhà Gia Chợt cho rằng cực ít người nắm giữ phần lớn ruộng đất, còn đông đảo bình dân không có đất cày cấy. Vì vậy họ quy định số ruộng đất mỗi người sở hữu không được vượt quá 500 ươm, phần vượt quá phải nộp cho nhà nước. Rồi, để nhà nước thống nhất phân phối cho nông dân nghèo sử dụng. Cuộc cải cách này nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của đông đảo bình dân, thế nhưng lại khiến nhiều kẻ chống đối và giới quý tộc vô cùng bất mãn, bùng nổ xung đột đổ máu trong nội bộ. Cải cách cuối cùng thất bại và anh em nhà Gia Chợt cũng vì thế mà mất mạng. Cải cách của anh em nhà Gia Chợt là hoạt động cải cách được tiến hành nhằm bảo vệ bình dân, xoa dịu mâu thuẫn. Sự thất bại của cải cách cho thấy mâu thuẫn trong nội bộ nước Cộng hòa La Mã đã đạt đến mức độ vô cùng gay gắt. Chế độ Cộng hòa đứng trước bờ vực sụp đổ, độc quyền quân sự sắp bước lên vũ đài. Từ năm 107 đến năm 100 trước công nguyên, Mai ở Thê đảm nhận chức quan chấp chính vì La Mã chinh chiến khắp nơi, khói lửa chiến tranh liên miên năm này qua năm khác. Chế độ binh sĩ công dân truyền thống của La Mã không còn thích ứng với nhu cầu thực tế nữa, thực lực quân sự kém xa trước kia. Binh lực thiếu thốn, chất lượng kém, sĩ quan vô năng, tham nhũng hoành hành, mâu thuẫn xã hội thời bấy giờ gia tăng, thực lực quân sự suy yếu, khiến La Mã thất bại trong chiến tranh Du Hoa. Thế là Mai ở Thê tiến hành một cuộc cải cách quân sự sâu rộng. Cải cách quân sự của Mai ở Thê rất thành công, ông xây dựng đội quân chuyên nhiệm. Hơn nữa, chế độ quân sự do ông sáng lập đã được La Mã duy trì trong thời gian dài. Cải cách Mai ở Thê xác lập chế độ quân nhân chuyên nghiệp, nâng cao sức chiến đấu quân đội, nhưng dẫn đến việc tư nhân hóa quân đội, góp phần thúc đẩy sự chuyển đổi của La Mã từ nước Cộng hòa sang đế chế. Đến năm 86 trước công nguyên, Sulla tranh giành quyền lực với Mai ở Thê. Sulla phát động binh biến tấn công La Mã. Trong đấu tranh với Sulla, Mai ở Thê qua đời bị bệnh. Sulla giành chiến thắng trong cuộc nội chiến, nhưng sau khi thâu tóm đại, ông tàn sát kẻ thù chính trị để báo thù. Sulla tự phong làm quan độc tài trọn đời. Sự độc tài của ông đã khiến những quy tắc vốn có trước đây của nền Cộng hòa La Mã đứng trước bờ vực sụp đổ. Sau khi Sulla qua đời, trật tự ông thiết lập bị lung lay, tình hình La Mã rơi vào hỗn loạn. Từ năm 73 đến năm 71 trước công nguyên, La Mã bùng nổ khởi nghĩa Spartacus. Spartacus là võ sĩ giác đấu người Trage. Bất mãn với ách thống trị nô lệ tàn bạo, ông đã lãnh đạo cuộc khởi nghĩa Spartacus chống lại ách thống trị của nước Cộng hòa La Mã. Viện Nguyên lão cử đại chủ nô, Gia Sợt thống soái quân trấn áp nghĩa quân. Mùa thu năm 72 trước công nguyên, quân đội của Spartacus tập hợp tại bán đảo Rút ở Ý. Viện Nguyên lão điều quân từ Tây Ban Nha và Zaire, Pompey và Lucullut đến tăng viện cho Gia Sợt. Dưới sự vây công của quân đội La Mã, 6 vạn nghĩa quân tử trận, Spartacus cũng anh dũng hy sinh. Cuộc khởi nghĩa Spartacus chắc chắn là một cuộc khởi nghĩa nô lệ quy mô lớn hiếm thấy trong lịch sử cổ đại. Nó đã chấn động chế độ nô lệ La Mã và thể chế hành chính hiện hành. Gia Sợt nổi danh trong các trận trấn áp khởi nghĩa, trở thành một trong 3 người đứng đầu Tam Hùng. Vào năm 83 trước công nguyên, Pompey bước lên vũ đài chính trị La Mã. Lúc đó nội chiến La Mã bùng nổ. Pompey đã chọn đứng về phe Sulla và được Sulla trọng dụng. Sau khi Sulla qua đời, ông nhờ công trấn áp khởi nghĩa mà đắc cử chấp chính. Sau đó ông ta càng dựa vào chiến tích tiêu diệt hải tặc và bành trướng quân sự đối ngoại để làm uy danh vang xa. Ông chinh phục toàn bộ vùng Ca, đưa cả những vùng như Syria và Baltai sáp nhập vào nước Cộng hòa La Mã. Sự trỗi dậy của Pompey mang lại sự bành trướng không ngừng và quốc lực hùng mạnh cho nền Cộng hòa La Mã. Trong khi thực hiện dã tâm chính trị cá nhân, Pompey cũng mang lại vinh quang cho La Mã, biến mình thành một trong 3 nhà Tam Hùng. Cũng trong thời kỳ nội chiến La Mã, một Tam Hùng khác là Kisa trỗi dậy. Trong thời nội chiến, nhờ sự quyết đoán và bình tĩnh, Kisa đã vùng vẫy vô cùng thoải mái giữa hai phe. Trong nội chiến năm 61 trước công nguyên, Kisa làm tổng đốc Tây Ban Nha, ông thảo phạt Calicia và Lusitania, tích lũy vị thế quân sự cực cao. Sau khi trở về La Mã, để có sự ủng hộ chính trị lớn, ông tích cực hòa giải mâu thuẫn giữa Gia Sợt và Pompey, thậm chí gả con gái cho Pompey. Năm 60 trước công nguyên, được Gia Sợt và Pompey hậu thuẫn, Kisa đắc cử quan chấp chính La Mã. Từ đó, Kisa, Pompey và Gia Sợt để chống lại Viện Nguyên lão, lập liên minh Tam Hùng đầu tiên, chia cắt và kiểm soát đồng minh chính trị nổi tiếng trong lịch sử La Mã. Liên minh Tam Hùng được thiết lập từ năm 58 đến 51 trước công nguyên,
Kisa lúc bấy giờ là tổng đốc Gan đã tiến hành 8 cuộc viễn chinh vào xứ Gan. Chiến tranh kết thúc bằng việc La Mã chiến thắng xứ Gan, đồng thời sáp nhập xứ Gan vào lãnh thổ, sự gọi là chiến tranh Gan. Chiến thắng trong 8 cuộc viễn chinh của Kisa giúp ông tích lũy uy danh lớn. Không đương thế, trong quá trình chinh phục Gan, Kisa cướp bóc điên cuồng, của cải và nô lệ chảy vào túi Kisa, tăng mạnh thực lực kinh tế, quân sự. Năm 53 trước công nguyên, để giành chiến công quân sự, Gia Sợp dẫn dắt quân đội La Mã tấn công đế quốc Parthia. Thế nhưng chiến lược và chiến thuật sai lầm của ông ta khiến quân La Mã đại bại. Gia Sợp tử trận tại Cai. Sau cái chết của Gia Sợp, liên minh tam hùng chỉ còn lại 2 người là Kisa và Pompey. Sự cân bằng trong liên minh bị phá vỡ. Cả hai lo sợ đối phương quá mạnh, nắm ngầm đấu đá để kìm hãm quyền lực của người kia. Đầu năm 49 trước công nguyên, Pompey ép Viện Nguyên Lão triệu hồi sớm Kisa đang là tổng đốc hành chính ở xứ Gan, muốn nhân cơ hội này tước đoạt binh quyền của Kisa, rồi nắm giữ chính quyền Cộng hòa. Kisa hay tin này, quyết định ra tay trước để chấp thời cơ, phát động nội chiến. Về thực lực và năng lực quân sự, Pompey không phải đối thủ của Kisa. Pompey đại bại nhiều trận chiến. Điều này cũng khiến không ít đồng minh của Pompey quay sang đầu quân cho Kisa. Pompey trốn sang Ai Cập thì bị hãm hại, bỏ mạng nơi xứ người. Nội chiến giữa Kisa và Pompey không chỉ diễn ra ở khu vực Ý, mà còn lan rộng ra toàn bộ thế giới Địa Trung Hải. Trong cuộc nội chiến này, Kisa thể hiện kỹ năng tác chiến xuất chúng. Năm 45 trước công nguyên, Kisa quét sạch hoàn toàn tàn dư thế lực của Pompey, trở thành bá chủ La Mã. Sự thống trị độc tài của Kisa sau đó cũng mang lại mối đe dọa cho thể chế Cộng hòa. Năm 44 trước công nguyên, Kisa nắm quyền lực tối cao đã bị phái Cộng hòa ám sát, một đời kiêu hùng ngã xuống. Sau cái chết của Kisa, quyền lực của ông nhanh chóng bị chia năm xẻ bảy. Năm 43 trước công nguyên, Antony Octavian Obius lập Tam hùng thứ hai. Sau khi liên minh Tam hùng thứ hai lên nắm quyền, chính trị La Mã vẫn chao đảo, các thế lực tranh giành quyền lực. Năm 42 trước công nguyên, Tam hùng lấy danh nghĩa báo thù Kisa, phát động chiến tranh chống phái Cộng hòa. Hai bên giao chiến quyết định tại Philippi thuộc Macedonia. Phái Cộng hòa đại bại, rút lui khỏi vũ đài chính trị La Mã. Sau khi tiêu diệt phái Cộng hòa, Antony Octavian Obius tranh giành quyền lực, đấu đá lẫn nhau liên miên, mối quan hệ rạn nứt. Năm 33 trước công nguyên, liên minh Tam hùng chính thức bước vào nội chiến. Octavian ra tay tước đoạt quyền lực của Obius trước, rồi chiếm mũi nhọn về Antony. Năm 31 trước công nguyên, Octavian và Antony giao chiến trên biển ngoài khơi Athim ở Hy Lạp. Octavian đánh bại hạm đội Antony và Ai Cập. Antony và nữ hoàng đều tự sát. Vương triều Ptolemy sụp đổ, trở thành tiền đề cho sự hưng thịnh của đế quốc La Mã. Từ đó Octavian độc chiếm đại quyền, thiết lập nên đế quốc La Mã. Octavian sáp lập thể chế đế quốc là kết quả tất yếu trong quá trình phát triển lịch sử của La Mã cổ đại. Theo đã bành trướng La Mã, những mâu thuẫn sinh ra từ việc mở rộng lãnh thổ bắt đầu bộc lộ. Mô hình thống trị cũ không còn hoàn toàn thích ứng với nhu cầu của thời đại mới nữa, từ đó châm ngòi cho cuộc nội chiến kéo dài cả trăm năm. Octavian giải quyết vấn đề qua chế độ đế quốc, dẫn dắt La Mã qua giai đoạn chuyển giàu, bước vào thời kỳ hoàng kim của đế chế. Năm 27 trước công nguyên, sau khi nội chiến kết thúc, Octavian tuyên bố khôi phục Cộng hòa. Ông lùi một bước để tiến hai bước, từng bước nắm giữ quyền lực quyết định vượt lên trên Viện Nguyên Lão. Octavian dựng nên đế quốc La Mã, mở ra chương mới lịch sử La Mã. Thủ đoạn Cộng hòa nhưng thực chất là đế chế. Khôi phục Cộng hòa trên danh nghĩa chẳng qua chỉ là từ bỏ đặc quyền quân sự thời kỳ nội chiến, chứ ông ta không hề từ bỏ địa vị và quyền lực của người thống trị tối cao. Ông ta nắm giữ thực quyền cuối cùng của chức hồ dân quan và chấp chính quan hành tỉnh. Khi Octavian tuyên bố khôi phục Cộng hòa, Viện Nguyên Lão vô cùng vui mừng. Thế là Viện Nguyên Lão đã đồng tâm hiệp lực, ban cho Octavian tôn hiệu Augustus. Từ đó Augustus thậm chí còn được tôn làm thần thánh trên trời. Sự dung hợp giữa quyền lực tôn giáo và chính trị dần được xác lập ở La Mã. Nguyên nhân căn bản nhất khiến La Mã chuyển từ thể chế Cộng hòa sang thể chế đế quốc nằm ở sự bành trướng của La Mã. Theo sự mở rộng lãnh thổ, các mâu thuẫn bắt đầu bộc lộ. Mô hình thống trị cũ không còn hoàn toàn thích ứng với nhu cầu của thời đại mới nữa, từ đó châm ngòi cho cuộc nội chiến kéo dài cả trăm năm. Octavian giải quyết vấn đề qua chế độ đế quốc, dẫn dắt La Mã qua giai đoạn chuyển giàu, bước vào thời kỳ hoàng kim của đế chế. Năm 27 trước công nguyên, Octavian bước vào khoảnh khắc rực rỡ nhất cuộc đời. Ông chấm dứt nội chiến La Mã, thiết lập thể chế đế quốc La Mã, nắm đại quyền trong tay. Viện Nguyên Lão ban tôn hiệu Augustus. Ông vô cùng đắc ý cùng lúc đó. Người bạn tầm giao trung thành nhất và đồng minh kiên định của ông là Agrippa. Để La Mã muôn đời ghi nhớ công lao của Octavian. Và công trình này chính là Điện Pantheon nổi tiếng thế giới sau này. Điện Pantheon là biểu tượng kiến trúc La Mã. Nó vừa là lời ca ngợi chiến công hiển hách của Octavian, vừa là sự thể hiện tập trung tín ngưỡng tôn giáo truyền thống của nhân dân La Mã. Việc xây dựng Điện Pantheon đã mở màn cho thời kỳ đế quốc La Mã. 5 năm sau công nguyên, thời Octavian,
Đế quốc La Mã bành trướng phía Bắc. Đại quân xâm lược Rymania, Tức Đức và Ba Lan ngày nay, lập tỉnh Rymania phía đông sông Hai. Người Rymania vốn hiếu chiến, làm sao chịu khuất phục trước ách thống trị của La Mã, đặc biệt là chính sách cai trị và các loại thuế khóa của La Mã, chọc giận người Rymania, châm ngòi cho cuộc đấu tranh chống lại sự cai trị của La Mã. Năm 9 sau công nguyên, người Rymania phản công tại rừng Tiêu Tò Bù. Trận chiến này khiến ba toàn quân xâm lược của La Mã bị tiêu diệt hoàn toàn. Người Rymania giành chiến thắng cuối cùng trong cuộc đấu tranh kháng chiến. Tin thất trận đến tai Octavian, khiến ông vô cùng đau xót. Chính trận chiến này đã khiến đại quân La Mã từng bách chiến bách thắng phải cúi đầu. Viên hiệu Bá quân đoàn bại trận không bao giờ được dùng lại. Nhưng trận Tiêu Tò Bù chắc chắn đã chặn đứng bước tiến bành trướng về phía bắc của người La Mã, lấy sông Hai làm ranh giới. La Mã và Rymania sống hòa bình, bành trướng phía bắc vô vọng. Còn các khu vực khác bị đế quốc La Mã chinh phục cũng chẳng yên bình. Năm 63 trước công nguyên, Pompey, một trong tam hùng đầu tiên, đã chinh phục vùng Tàu Tây. Bắt đầu thời kỳ cai trị Do Thái. Sự đối đầu giữa người Do Thái và người La Mã cũng bắt đầu từ đó. Trong thời kỳ đế quốc La Mã cai trị người Do Thái, cũng đã xảy ra sự kiện vô cùng quan trọng trong lịch sử phương Tây. Năm 30 sau công nguyên, Caesar bị tổng đốc tỉnh Juzi của đế quốc La Mã là Pontius Thepile bắt giữ, rồi bị đóng đinh lên thập giá. Lúc bấy giờ ở tỉnh Juzi của đế quốc La Mã, xuất hiện một người giảng đạo. Người này tự xưng là do trời phái xuống để cứu rỗi thế nhân. Ông nói thượng đế mới là vị thần tối cao sáng tạo ra vạn vật. Thế là ngày càng có nhiều người bắt đầu tin theo ông, đi theo ông và trở thành tín đồ của ông. Người này chính là Caesar. Tín ngưỡng Caesar truyền bá lại hoàn toàn lạc lõng với đa thần giáo tự nhiên của La Mã. Caesar và các tín đồ tin rằng thượng đế là vị chân thần duy nhất trong vũ trụ, chỉ tin thượng đế mới được cứu rỗi. Họ cho rằng các vị thần và hoàng đế mà La Mã thờ phụng hoàn toàn vô nghĩa. Một tôn giáo mới dường như đã ra đời tại tỉnh Juzi. Đối với tổng đốc Pontius Thepile trung thành với hoàng đế La Mã, điều này là không thể dung. Thepile cho rằng dưới sự lãnh đạo hoàng đế La Mã, nhân dân có cuộc sống sung túc, an cư lạc nghiệp. Hoàng đế mới là chân thần. Trung thành với hoàng đế La Mã là nghĩa vụ mà mỗi người La Mã phải làm. Hoàng đế La Mã không cho phép tôn giáo đe dọa sự cai trị. Tại tỉnh Juzi mới bị chinh phục, Thepile đã dày công vun vén ở đây nhiều năm. Những người Do Thái theo đạo riêng, từ đầu đến cuối không công nhận sự thống trị tôn giáo của La Mã, cũng không công nhận chính quyền. Thế nhưng Cơ đốc giáo do Caesar truyền bá lại thoát thai từ Do Thái giáo, ngày càng nhiều giáo đồ ra nhậu. Điều này khiến các trưởng lão Do Thái giáo địa phương vô cùng gai mắt. Họ cũng hy vọng mượn tay chính quyền La Mã để trừ khử Caesar, khôi phục địa vị độc tôn của Do Thái giáo ở tỉnh Juzi. Đối với Thepile, nếu tiêu diệt được Caesar, không chỉ được các trưởng lão Do Thái giáo địa phương ủng hộ, mà còn có lợi hơn cho sự cai trị của La Mã. Đối với tỉnh Juzi, vào một đêm trăng thanh gió mát, Thepile mua chuộc Joseph phản bội Caesar. Đúng lúc Caesar đang cùng các môn ăn tối, Joseph đã phản bội Caesar, đồng thời báo tin cho Thepile. Thepile cho người bắt giữ Caesar, kết cho tội danh ngụy tạo và tuyên án tử hình. Sau cái chết của Caesar, các tín đồ Cơ đốc giáo bị chính quyền La Mã và Do Thái giáo bức hại, buộc phải hoạt động ngầm. Nhưng điều này lại vô tình thúc đẩy sự lan truyền của Cơ đốc giáo. Từ đó, Cơ đốc giáo thậm chí còn truyền vào trong thành La Mã. Nhưng việc Thepile bức hại Caesar và Cơ đốc giáo chắc chắn đã củng cố thêm sự cai trị của đế quốc La Mã đối với tỉnh Juzi. Đến năm 66 sau công nguyên, vì bất mãn với sự cai trị và áp bức lâu dài của La Mã, người Do Thái cuối cùng đã bùng nổ cuộc khởi nghĩa kháng chiến. Lúc bấy giờ, tổng đốc La Mã tại Jerusalem là Chikios Thephorus tịch thu tiền vàng đền thờ Do Thái để bù vào khoản thuế mà người Do Thái nợ đau. Đối với người Do Thái, đây là sự sỉ nhục và xúc phạm cực lớn, cộng thêm sự cai trị áp bức lâu dài. Cuối cùng người Do Thái đã bùng nổ khởi nghĩa chống lại, đối đầu với đại quân La Mã. Chiến tranh Do Thái lần thứ nhất, hai bên giao tranh tại Jerusalem. Năm 70 sau công nguyên, người La Mã phá hủy tháp canh và đền thờ ở Jerusalem. Người Do Thái vùng lên kháng cự, nhưng cuối cùng vẫn không thể giữ được Jerusalem. Jerusalem chìm trong biển lửa. La Mã tàn sát và cướp bóc dã man, đồng thời để nhổ cỏ tận gốc. Họ tiến hành vây quét các khu vực lân cận Jerusalem. Năm 73 sau công nguyên, cuộc khởi nghĩa của người Do Thái đã bị dập tắt hoàn toàn. Thế nhưng người Do Thái không hề khuất phục trước sự trấn áp tàn khốc của đế quốc La Mã. Đến năm 131 sau công nguyên, người Do Thái lại một lần nữa bùng nổ khởi nghĩa chống lại ách thống trị của La Mã. Sau thất bại của cuộc khởi nghĩa lần thứ nhất, người La Mã càng siết chặt cai trị và áp bức vùng đất của người Do Thái. Hoàng đế La Mã Hadrian thậm chí còn cấm người Do Thái làm lễ cắt bì và đọc luật pháp Do Thái, muốn xây đền thờ La Mã tại Jerusalem, đuổi người Do Thái khỏi thánh thành, hủy hoại ý chí người Do Thái. Điều này đương nhiên vấp phải sự kháng cự mạnh mẽ từ người Do Thái. Chiến tranh Do Thái lần thứ hai. Chiến tranh Do Thái lần thứ hai kéo dài 4 năm, kết quả cuối cùng thì ai cũng rõ. Trước quân đoàn La Mã hùng mạnh,
Quân đội Do Thái cuối cùng đã thảm bại, toàn bộ tầng lớp lãnh đạo tham gia kháng chiến của người Do Thái đều bị xử tử, quân đội bị tiêu diệt sạch sẽ. Từ đó, tín đồ Do Thái giáo bị trục xuất hoàn toàn, đồng thời nghiêm cấm người Do Thái bước chân vào thánh thành Jerusalem. Trong khoảng thời gian này, tình hình chính trị trong nước La Mã cũng vô cùng sóng gió. Năm 64 sau công nguyên, Neo sát hại mẹ để thâu tóm quyền lực, muốn làm hoàng đế độc tôn. Sau khi lên ngôi, y chỉ chăm muốn xây một cung điện trong thành La Mã, nhưng lúc này La Mã đã chật kín người, không còn khoảng đất trống nào. Đúng lúc ấy trong thành La Mã xảy ra một trận đại hỏa hoạn. Trận hỏa hoạn kinh hoàng này đã biến phần lớn thành La Mã thành phế tích. Người dân oán thán ngút trời, yêu cầu điều tra nguyên nhân. Dân chúng nghĩ đi nghĩ lại. Lúc xảy ra hỏa hoạn, Neo đang đi tuần du bên ngoài. Những sự trùng hợp này đã khiến người dân chia thẳng mũi nhọn vào vị hoàng đế của họ. Neo bị yêu cầu thoái vị. Vì hoàng đế này trước khi lên ngôi đã dùng mọi thủ đoạn, làm điều ác không từ thủ đoạn sát hại cả mẹ và vợ mình. Hình ảnh của y trong lòng người dân tự nhiên vô cùng tồi tệ. Mà Neo cũng rất rõ, một khi mất quyền lực thì cái mạng nhỏ này là khó giữ để chuyển hướng mâu thuẫn. Neo bèn đổ lỗi vụ hỏa hoạn cho các tín đồ Cơ đốc giáo. Sau cái chết của Giêsu, các tín đồ của ông bắt đầu chuyển xuống hoạt động ngầm, sau đó chuyển vào thành La Mã. Nhưng đa thần giáo tự nhiên mà người La Mã tôn sùng vốn mang tính dung nạp, nên Cơ đốc giáo ngoại lai lan truyền rất nhanh, nhưng mâu thuẫn với người La Mã cũng ngày càng gay gắt theo đà lan truyền đó. Neo đã chớp lấy điểm này, lập tức thổi bùng cảm xúc phản kháng của người dân La Mã, thanh trừng tín đồ Cơ đốc giáo, ra tay đại thanh trừng các tín đồ Cơ đốc giáo. Hơn nữa thủ đoạn thì đủ mọi kiểu, vô cùng tàn độc. Hai vị tín đồ Cơ đốc giáo được tôn làm thánh nhân đời sau là Phao và Simon đã thiệt mạng đầy bi thảm trong cuộc bức hại này. Nhiều hoàng đế sau tiếp tục bức hại, thậm chí ảnh hưởng đến việc nhiều vị hoàng đế sau này tiếp tục bài xích và bức hại tín đồ Cơ đốc giáo. Gắn liền không thể tách rời với Neo, nguồn gốc của nó gắn liền không thể tách rời với Neo. Sau khi mọi chuyện lắng xuống, Neo cuối cùng đã xây dựng được cung điện trên đống đổ nát của vụ hỏa hoạn. Hành vi hoang đường không bị quên lãng, thế nhưng hành vi hoang đường của y không hề bị người dân quên lãng. Cuối cùng Neo đã bị lật đổ. Năm 69 sau công nguyên, Vespasian trở thành vị hoàng đế mới. Năm 69 sau công nguyên, Vespasian giành chiến thắng trong cuộc chiến tranh giành ngai vàng, lập ra một vương triều mới, vương triều Fabian, để củng cố sự cai trị của mình. Tức đấu trường Cosimo quen thuộc, tức là đấu trường Cosimo quen thuộc với chúng ta sau này. Thực ra sau cái chết của Neo, người dân La Mã đã vô cùng thất vọng về hoàng đế. Đối với Vespasian, nhờ sự ủng hộ của nhân dân, phần lớn là nhờ sự ủng hộ và hậu thuẫn của nhân dân, nên Vespasian quyết định xây dựng một đấu trường lớn làm cơ sở giải trí công cộng, mà đấu trường được xây dựng ngay trên đống đổ nát cung điện của Neo. Khoảng năm 80 sau công nguyên, thủ đô của đế quốc La Mã hùng mạnh vang lên tiếng hò reo vui mừng. Người dân chào đón lễ khánh thành đấu trường La Mã. Đấu trường La Mã là công trình mang tính biểu tượng thời bấy giờ, phản ánh khao khát giải trí của người La Mã. Tiết mục được yêu thích là đấu với dã thú. Cuộc chiến này lửa giữa các dũng sĩ giác đấu và mãnh thú kích thích sự phấn khích nguyên thủy của người La Mã. Năm 96 sau công nguyên, Domitian, con trai Vespasian, lên ngôi hoàng đế, nhưng lại bị vợ âm mưu ám sát. Vương triều Fabian do Vespasian lập ra chấm dứt. Sau đó, theo đề nghị của Viện Nguyên Lão, Neva đắc cử hoàng đế La Mã, và 2 năm sau Neva qua đời, ông chuyển ngôi cho con nuôi Trajan, mở tiền lệ nhận con nuôi kế vị tại La Mã. Dưới thời Trajan trị vì, quốc lực hưng thịnh đỉnh cao, Trajan mở rộng bành trướng ra bên ngoài, giúp lãnh thổ La Mã đạt mức tối đa. Năm 117 sau công nguyên, lãnh thổ La Mã mở rộng cực hạn, phía tây đến đảo Anh, phía đông đến Lương Hà, phía nam đến ven biển Bắc Phi, phía bắc đến tỉnh Chimania và trung hạ lưu sông Danube. Thế nhưng, những cuộc chiến tranh vô tận cũng khiến Trajan cảm thấy mệt mỏi. Tại thành Babylon, Trajan cảm thán nói: đời người chỉ là một giấc mộng. Trajan qua đời trên đường chinh chiến phương Đông. Đây là thời kỳ lãnh thổ La Mã lớn nhất, và chính sách cai trị đối nội cũng như bành trướng đối ngoại của Trajan được nhân dân La Mã ủng hộ và yêu mến. Ông mở ra thời kỳ ngu hiền đế. Sau cái chết của Trajan, Hadrian trở thành hoàng đế La Mã, mà việc Trajan mở rộng lãnh thổ La Mã đến cực hạn gây ra sự căng thẳng trong phòng thủ. Năm 122 sau công nguyên, Hadrian quyết định xây dựng một bức tường thành ở miền Bắc nước Anh để làm ranh giới giữa La Mã và các bộ lạc hoang dã Scotland. Bức tường kéo dài từ Usen phía đông đến cửa Vịnh Savoy phía tây, chiều dài khoảng 117 km. Khẩu thế gọi bức tường này là tường thành Hadrian. Tường thành Hadrian thể hiện tư tưởng quân sự thiên về phòng thủ của Hadrian, cũng như nỗi lo sợ trước sự xâm lược của các bộ lạc hoang dã. Bức tường thành đã bảo vệ người dân phía nam tường hơn 200 năm. Việc xây dựng tường thành Hadrian cũng đánh dấu việc đế quốc La Mã từ bành trướng đối ngoại chuyển sang phòng thủ lãnh thổ. Năm 138 sau công nguyên, Hadrian qua đời. Con nuôi ông là Antoninus Tệ thể lên ngôi trong giai đoạn từ năm 138 đến 161. Dưới thời trị vì của Antoninus,
ông mở ra thời kỳ đỉnh cao của La Mã. Trong thời gian tại vị, ông chăm lo việc nước thương dân, phát triển kinh tế, duy trì hòa bình, bảo vệ biên cương. Dưới sự trị vì của ông, La Mã bước vào thời kỳ hoàng kim nhất. Thời gian tại vị của Antoninus là 23 năm, cả đời ông kế thừa các vị vua Nera, Trajan, Hadrian và người kế nhiệm Marcus Aurelius, được gọi là ngũ hiền đế. Thời kỳ trị vì của Antoninus là khoảng thời gian hòa bình ổn định hiếm có trong lịch sử La Mã. Dưới sự cai trị của ông, đế quốc La Mã đạt đến đỉnh cao. Sau cái chết của Antoninus, đế quốc dần đi xuống dốc. Cả hoạn nội lẫn giặc ngoại đều nổi lên. Từ năm 235 đến năm 284, do sự suy tàn của kinh tế nô lệ, La Mã rơi vào khủng hoảng trầm trọng. Ngoại tộc xâm lược, nô lệ khởi nghĩa, chính trị loạn, đế quốc La Mã tê liệt toàn diện. Lịch sử gọi là khủng hoảng thế kỷ thứ 3. Bước vào thế kỷ thứ 3, hoàng đế La Mã mất đi uy quyền, buộc phải dựa vào quân đội hùng hậu để duy trì thể diện hoàng đế. Mà hoàng đế Gallienus để lấy lòng quân đội đã tăng chi phí quân đồng thời. Gallienus còn phải tốn rất nhiều tiền để thỏa mãn lòng tham và sự ăn chơi, gây ra thâm hụt ngân sách nghiêm trọng. Gallienus bèn bắt đầu phát hành thêm tiền và tăng thuế, khiến người dân nghèo sơ sát, khổ không kể xiết. Quân đội được duy trì bằng tiền không vững chắc. Một số tư lệnh quân đội cũng hùa theo thói ham chơi hưởng lạc, thậm chí muốn cướp ngôi đoạt quyền. Năm 268 sau công nguyên, tổng tư lệnh kỵ binh Gallienus phát động chính biến, ám sát Gallienus, người Goth và Chimania bên ngoài. Nhân cũng La Mã nội loạn, đã mở cuộc tập kích vào La Mã. Một hòn đá dấy lên ngàn con sóng. Các thế lực man tộc khác cũng ra nhậu. Nông dân nổi dậy đến biên bùng nổ. Đế quốc nghiêng ngả sắp sụp đổ dưới sự lãnh đạo của các hoàng đế. Khủng hoảng nội bộ được giải tỏa, đất đai dần được La Mã thu hồi. Tình hình trong nước được xoa dịu. Cho đến năm 284, Diocletian lên ngôi, khủng hoảng thế kỷ thứ 3 chấm dứt. Nhưng đế quốc La Mã từ lâu đã không thể lấy lại được vẻ uy phong ngày xưa, chỉ dựa vào hơi tàn để duy trì thể diện. Năm 284 sau công nguyên, Diocletian nắm quyền, sau đó thông qua các biện pháp cải cách như thiết lập chế độ tứ đầu chế, cải cách thuế khóa, thống nhất La Mã, chấm dứt tình trạng hỗn loạn của La Mã từ thế kỷ thứ 3. Để củng cố quyền lực trung ương, Diocletian cải cách thể chế chính trị, đã tiến hành cải cách mang lại hiệu quả rõ rệt, thiết lập chế độ quân chủ công khai. Cuộc cải cách của Diocletian đã đặt nền móng cho khung cơ bản của thể chế đế quốc giai đoạn sau, mở ra thời kỳ mới của đế quốc La Mã giai đoạn cuối. Thế nhưng, trong giai đoạn từ năm 303 đến 305, dưới thời Diocletian trị vì sự phát triển của Cơ đốc giáo đe dọa sự cai trị của đế quốc La Mã, ông ban hành một loạt sắc lệnh. Các nhà thờ Cơ đốc trên khắp cả nước bị phá hủy, tài sản giáo hội bị xung công, tín đồ bị xử tử, tín đồ Cơ đốc giáo bị bức hại trên đất La Mã. Đây là cuộc bức hại Cơ đốc giáo quy mô lớn nhất và cuối cùng của La Mã. Cho đến năm 305, Diocletian thoái vị, hoạt động bức hại tạm thời khép lại. Cơ đốc giáo mới từ từ hồi phục sức sống và tiếp tục lan truyền, mà Diocletian trong thời gian trị vì đã thiết lập chế độ tứ đầu chế. Miền Đông và miền Tây đế quốc, mỗi nơi có một hoàng đế chính và phụ. Hoàng đế chính tại vị 20 năm thì thoái vị, hoàng đế phụ lên thay vị trí chính, đồng thời bổ nhiệm hoàng đế phụ mới. Chế độ tứ đầu chế phụ thuộc vào sự lãnh đạo mạnh mẽ của Diocletian mới có thể tồn tại, nên sau khi Diocletian thoái vị, La Mã lại rơi vào hỗn loạn. Để tranh giành ngai vàng, các thế lực liên tục chiến tranh xung đột. Từ năm 306 đến 324 sau công nguyên, hoàng đế Constantine dùng ngoại giao và chiến tranh tiêu diệt các vị hoàng đế khác, thống nhất lại đế quốc La Mã. Việc Constantine tái thống nhất đã tạo nền tảng cho việc thực hiện các cải cách xã hội sau này của ông, tạo khả năng cho sự hồi sinh ngắn ngủi của La Mã trong thế kỷ thứ 4. Sau khi Constantine lên ngôi, đã thần giáo truyền thống suy tàn. Cơ đốc giáo trải qua nhiều đợt thanh trừng, vẫn tràn đầy sức sống, tư tưởng bình đẳng mọi người và thống nhất phổ quát mà Cơ đốc giáo tuyên truyền, khiến Constantine cảm thấy có thể lợi dụng Cơ đốc giáo để phục vụ cho đế quốc La Mã đang bị chia rẽ giai cấp và chủ nghĩa địa phương Senat. Constantine sinh ra trong gia đình Cơ đốc giáo. Ông có thiện cảm mạnh mẽ với tôn giáo này. Thế là vào tháng 2 năm 313, Constantine ban hành sắc lệnh Milan, thừa nhận tính hợp pháp của Cơ đốc giáo, chấm dứt từ góc độ pháp lý trào lưu bức hại Cơ đốc giáo của Diocletian. Từ đó về sau còn từ chính trị và kinh tế, ông hết lòng ủng hộ Cơ đốc giáo. Mặc dù bản thân Constantine trong phần lớn cuộc đời không phải là tín đồ Cơ đốc giáo, nhưng ông chọn lợi dụng Cơ đốc giáo để phục vụ cho đế quốc La Mã, đặt nền móng cho châu Âu thời Trung Cổ. Từ đó Cơ đốc giáo trở thành tín ngưỡng chủ đạo của thế giới Địa Trung Hải. Thế giới Cơ đốc giáo ra đời từ đó, và vì Constantine đã có đóng góp kiệt xuất cho Cơ đốc giáo. Sau khi ông qua đời, ông nhanh chóng được các tín đồ Cơ đốc giáo thần thánh hóa hơn nữa, được coi như 12 tông đồ của Jesus, trở thành tông đồ thứ 13, trở thành một trong những nhân vật quan trọng nhất trong lịch sử Cơ đốc giáo. Và vào năm 330, Constantine còn làm một việc lớn,
đó là rời đô đến thành phố mới New Zombizannan, chính là thành Constantinople nổi tiếng. Năm 324 sau công nguyên, Constantine thống nhất La Mã. Để cải cách thuận lợi, tránh sự can thiệp của phe đối lập, ông xây dựng đô thị mới. Địa điểm được chọn ở eo biển Bosporus và hoàn thành rời đô năm 330. Bố cục thành Constantinople. Mọi nơi đều mô phỏng thành La Mã, cư dân tận hưởng đặc quyền như người La Mã. Ở đây cũng có viện Nguyên Lão, cũng có 7 ngọn đồi, cũng có vô số đền thờ và nhà thờ. Constantine xem đây là thay thế cho La Mã. Việc rời đô thành phố vĩnh hằng mới thành công đã giúp Constantine thoát khỏi sự cản trở của các thế lực thù cựu tại thành La Mã, thúc đẩy cải cách nội chính và quân sự, đặt nền tảng cho việc đế quốc La Mã kéo dài thêm ngàn năm sau đó. Trong hơn ngàn năm sau đó, Constantine luôn là trung tâm kinh tế văn hóa của thế giới Địa Trung Hải, cũng là nút thắt quan trọng của thương mại Địa Trung Hải và lục địa Á Âu. Năm 379 sau công nguyên, theo dõi Kiều thì trở thành đồng hoàng đế La Mã. Trước đó một năm, người Gót đánh bại quân La Mã, man tộc khí thế hung hăng, gần như phá hủy toàn bộ tầng lớp cấp cao chính phủ phía đông đế quốc La Mã. Theo dõi Kiều thế nhận lệnh lúc nguy cấp, được hoàng đế Giát tiên phong đồng hoàng đế, chịu trách nhiệm chống Gót và tái lập chính quyền. Theo dõi Kiều thế không phục kỳ vọng, trong 4 năm sau đó, theo dõi Kiều thế dẫn dắt quân đội La Mã giành được 4 chiến thắng, cuối cùng ép người Gót phải chấp nhận hòa bình và điều khoản đồng minh. Bình định xong người Gót, theo dõi Kiều thế tái thiết chính quyền phía đông, đồng thời giải quyết tranh chấp giáo phái ở phía đông. Thế nhưng đến năm 383, bán ợt Maximus ở phía tây mưu phản bội và sát hại hoàng đế phương Tây Gia Tiên. Năm 388 sau công nguyên, theo dõi Kiều thế thân trình dẫn đại quân một cược đánh bại Maximus. Ông phong em họ Valentinian làm hoàng đế Tây. Đến năm 393 sau công nguyên, theo dõi Kiều thế tuyên bố Cơ đốc giáo là quốc giáo, cấm mọi hoạt động ngoại giáo. Mà sự hòa bình của đế quốc La Mã luôn quanh có trắc trở, phía Tây La Mã lại xảy ra bạo loạn. Valentinian bị bức phải tự sát. Toàn bộ La Mã lại sắp rơi vào cục diện chia rẽ, và theo dõi Kiều thế lại một lần nữa dẫn đại quân bình định phản loạn. Đế quốc La Mã lại một lần nữa đặt dưới sự cai trị của một hoàng đế duy nhất. Theo dõi Kiều thế đã tốn 16 năm để thống nhất hai phần Đông Tây. La Mã khôi phục vinh quang ngắn ngủi. Sau khi ông qua đời, hai con trai ông trở thành hoàng đế Đông Tây. Đế quốc lại rơi vào chia rẽ. Đế quốc La Mã không bao giờ có thể thống nhất được nữa. Năm 395 sau công nguyên, theo dõi Kiều thế chia đế quốc cho hai con. Thế nhưng người kế thừa đế quốc rộng lớn này lại là hai đứa trẻ. Arcadia thêm mới 18 tuổi, đã thừa kế phần phía đông đế quốc. Hamaia thêm mới 10 tuổi, nhậm phần phía tây đế quốc. Trong thời gian đó, sủng thần phương Đông nắm giữ quyền lực thực tế. Chứng cứ mờ ám, Tây La Mã đấu đá chính trị không ngừng. Người Tây Gót nhân cơ hội xâm lược Tây La Mã. Còn Arcadia thế ở phương Đông không giúp đỡ Tây La Mã bị man tộc quấy nhiễu. Ngược lại còn đẩy man tộc sang phương Tây. Sau khi Arcadia thế kế thừa phần phía đông đế quốc La Mã, việc làm của ông chia cắt hoàn toàn Đông và Tây. Ông mặc kệ kẻ nhìn thần nắm quyền, nó lơ khủng hoảng Tây La Mã, dẫn đến thành La Mã thất thủ. Năm 410 sau công nguyên, người Tây Gót nhân lúc Tây La Mã trống rỗng đã xâm lược Tây La Mã và cướp phá thành La Mã. Việc Tây Gót công chiếm thành La Mã, giáng đòn chí mạng vào Tây La Mã. Trong hơn 60 năm sau đó, đế quốc Tây La Mã bị ngoại tộc xâm lược, dần đi đến diệt vong. Năm 476 sau công nguyên, Tây La Mã trong cảnh nội ưu ngoại hoạn, Oaker đã giết Ohetep, phế truất vị vua cuối cùng của đế quốc Tây La Mã là Dông Lập. Đế quốc Tây La Mã huy hoàng đã diệt vong. Sau khi đế quốc La Mã diệt vong, Tây Âu bị chia rẽ chiến tranh. Sự kìm kẹp của Thiên Chúa giáo đối với tư tưởng nhân dân đã khiến sản xuất xã hội phát triển ngưng trệ, nhân dân sống trong đau khổ không hy vọng. Lịch sử gọi đây là thời kỳ Trung Cổ đen tối. Sau khi Tây La Mã diệt vong, hệ thống pháp luật chịu chấn động lớn. Và điều này cũng gián tiếp khiến đế quốc phương Đông rơi vào trạng thái hỗn loạn. Quyền lực hoàng đế bị khiêu chiến. Năm 528 sau công nguyên, Justinian y hoàng đế Byzantine thành lập Ủy ban biên soạn luật La Mã. Trong 3 năm sau đó, toàn bộ đội ngũ đã sưu tầm hầu hết các điều luật trong lịch sử La Mã. Sau khi sàng lọc và sắp xếp, biên soạn thành Corpus Juris Civilis, trở thành công cụ quan trọng để Justinian duy trì sự cai trị của đế quốc, đồng thời đánh dấu việc luật pháp La Mã đã phát triển đến giai đoạn hoàn thiện tiếp tục ảnh hưởng đến khung pháp lý hậu thế. Sau đó, Justinian bắt đầu mở rộng lãnh thổ. Khi Justinian lên ngôi, Đông La Mã rơi vào cảnh tứ bề thọ địch. Phương Tây có man tộc, phương Đông có Bà Tử. Trong mặt Justinian, vinh quang La Mã vẫn như ngày hôm qua. Trong tay ông vẫn nắm giữ lượng lớn tài sản tích lũy từ trước. Những yếu tố này khiến ông dần nảy sinh ý định thu hồi các vùng đất đã mất ở phía Tây đế quốc. Thế là từ năm 530 đến năm 550 công nguyên, Justinian tiến hành chiến tranh thu hồi lãnh thổ.
giành lại vùng đất cũ ở phương Tây. Năm 530 công nguyên, Justinian cử danh tướng đắc lực Belisai ở Iothe đi đánh Ba Tư. Trong trận Daha, Belisai ở Iothe dẫn đại quân giành chiến thắng, Ba Tư buộc phải giảng hòa với Đông La Mã, mối đe dọa từ Ba Tư tạm thời được dỡ bỏ. Sau đó, Justinian lại hướng ánh mắt về trung tâm thương mại Bắc Phi. Vương quốc Văn Gian, năm 533 công nguyên, Belisai ở Iothe tiếp tục dẫn đại quân tấn công Văn Gian và chiếm thành Carthage. Năm sau, Vương quốc Văn Gian sụp đổ, Đông La Mã tái chinh phục Bắc Phi. Justinian tiếp tục cử Belisai ở Iothe tiến đánh phương Tây, lần lượt thu hồi lãnh thổ phía Tây. Thế nhưng do các cuộc chiến thu hồi lãnh thổ thời Justinian là nỗ lực của Byzantine thời đầu nhằm tái thiết vinh quang đế quốc La Mã, dù đã thu hồi một số vùng gồm Bắc Phi và Italia, nhưng chính sách chinh chiến dài này đã tiêu hao quá mức quốc lực, chiến dịch thu hồi kết thúc trong thất bại. Sau khi Justinian qua đời, Đông La Mã bước vào thời kỳ suy yếu, nhiều kẻ thù xâm chiếm lãnh thổ. Đế quốc dần bước vào giai đoạn suy thoái. Đầu thế kỷ thứ 6, đế quốc Byzantine rơi vào nội chiến. Đế quốc Ba Tư phát động tấn công biên giới. Cuộc chiến chống Ba Tư kéo dài hơn 20 năm. Ban đầu, nhà Sasan Ba Tư từ hai hướng đông và nam phát động tấn công Byzantine, lần lượt chiếm các thành phố lớn như Jerusalem, Antioch, Alexandria. Liên minh bộ tộc Avala ở phía bắc lúc này cũng di cư xuống phía nam, từng phá thủ đô Constantinople, cướp đi chiến lợi phẩm và tàn phá nhiều thành phố. Đế quốc Byzantine chịu tổn thất nặng. Năm 610 công nguyên, giữa lúc Byzantine lâm vào thủ trong giặc ngoài, hoàng đế Hezai Iothe tài ba lên ngôi, bắt đầu sự nghiệp thống trị đầy sóng gió. Để đảo ngược tình thế bất lợi, Hezai Iothe đã tiến hành cải cách triệt để hệ thống quân khu, chuẩn bị tài chính chiêu một quân đội, ổn định biên giới phía bắc. Đến năm 622 công nguyên, Hezai Iothe phát động phản công Ba Tư ở phía đông. Năm 627, đại Byzantine đánh bại quân Ba Tư, thu hồi lãnh thổ bị Ba Tư chiếm đóng. Từ đó, Ba Tư hầu như hoàn toàn biến thành nước chư hầu của Byzantine. Nó không còn là đối thủ đáng gờm ở biên giới Byzantine nữa. Cuộc chiến chống Ba Tư này ghi danh sử sách với chiến thắng của Byzantine. Việt La Mã chống Ba Tư tuy giành thắng lợi toàn diện, nhưng thực lực tổn hại nặng nề. Vấn đề trong nước liên tiếp xảy ra. Đến năm 673 công nguyên, đế quốc Ả Rập nhằm mưu cầu tài lộc và vinh quang đã tiến hành vây hãm Constantinople. Dưới sự kháng cự của người La Mã, cuộc vây hãm Constantinople lần thứ nhất của người Ả Rập kết thúc trong thất bại. Còn người La Mã đã ký kết lâu dài hiệp ước hòa bình 30 năm với Ả Rập, đồng thời yêu cầu người Ả Rập cống nạp hàng năm cho đế quốc La Mã. Đế quốc Ả Rập bại trận phải chấp thuận. Đến năm 717, đế quốc Ả Rập lại một lần nữa vây hãm Constantinople. Trải qua 13 tháng chiến đấu ác liệt, đại quân La Mã dưới sự lãnh đạo của Laocoonphi đã đánh bại người Ả Rập. Cuộc vây hãm Constantinople lần thứ hai của đế quốc Ả Rập cuối cùng đã thất bại. Trận phản công này khiến 150.000 lính Ả Rập tử trận, chiến thuyền tổn thất sạch. Laocoonphi cứu lấy Byzantine vào thời khắc nguy cấp. Cuộc chiến giằng co giữa Byzantine và Ả Rập khiến nguyên khí Byzantine tổn hại nặng, của cải giảm sút đáng kể. Thế là vào năm 726, Laocoonphi chĩa mũi nhọn vào giáo hội trong nước. Việc truyền bá tranh vẽ tôn giáo và thánh giáo đã thúc đẩy mạnh mẽ sự phát triển của Cơ đốc giáo. Ngày càng nhiều người gia nhập giáo hội, khiến tài sản giáo hội tăng lên từng ngày. Sự xa hoa của giáo hội gây bất mãn mạnh mẽ. Laocoonphi thuận nước đẩy thuyền, ban hành sắc lệnh cấm thờ cúng thần tượng. Động thái này mở màn phong trào bài trừ thánh tượng, kéo dài hơn một thế kỷ. Sắc lệnh của Laocoonphi vừa ban hành, chấm dứt mọi hoạt động liên quan thánh tượng. Hàng loạt đất đai giáo hội bị xung công, đất còn lại cũng phải nộp thuế và giáo hội cũng bị bãi bỏ. Sau khi Laocoonphi qua đời, con trai ông Constantine V lên kế vị, tiếp tục phong trào bài trừ thánh tượng của Laocoonphi. Dưới cuộc đấu tranh vương quyền và thần quyền này, quyền lực của giáo hội dần bị suy yếu. Năm 775 công nguyên, Constantine V băng hà khi xuất chinh đánh Bulgaria. Con dâu ông là Iren nhiếp chính. Iren là tín đồ Cơ đốc giáo sùng đạo, nên phong trào bài trừ thánh tượng bị đình chỉ. Thế nhưng, sau khi nữ hoàng Iren qua đời, phái phá hoại thánh tượng mở ra giai đoạn 2. Cho đến năm 843, hội nghị tôn giáo do hoàng hậu theo do ra triệu tập tuyên bố chấm dứt phong trào bài trừ thánh tượng. Thánh tượng chính thức được khôi phục, nay đó trở thành lễ kỷ niệm hàng năm của Cơ đốc giáo. Hoạt động ly khai tôn giáo trăm năm đã chấm dứt. Phong trào bài trừ thánh tượng kéo dài trăm năm đã kiềm chế sự bành trướng của giáo hội, vì quyền hoàng đế được nâng cao hơn. Có thể xem là hình ảnh thu nhỏ quan trọng về sự hưng suy của Cơ đốc giáo ở châu Âu. Các tác phẩm phái bài trừ thánh tượng bị tiêu hủy. Các nhà thần học chính thống giành thắng lợi. Tranh chấp tôn giáo Byzantine được hàn gắn.
Byzantine bắt đầu giai đoạn phục hưng, đón chào thời kỳ hoàng kim. Năm 867 công nguyên, Vasilii lập nên nhà Macedonia. Đế quốc Byzantine chào đón thời kỳ hoàng kim. Nhưng do các hoạt động bài trừ thánh tượng đã khiến đế quốc Byzantine dần mất đi sự kiểm soát đối với bán đảo Balkan, sẽ xuất hiện một vương quốc độc lập, đe dọa địa vị thống trị của Byzantine. Đồng thời, người Ả Rập ở phía nam Địa Trung Hải không ngừng mở rộng thế lực. Hải quân Byzantine triển khai hải chiến với Ả Rập, cuối cùng đã đánh bại họ. Trận chiến giúp Byzantine giành các thành phố Dalmatia. Cùng sự viện trợ từ người La lục địa, thực lực Byzantine tăng mạnh. Ở biên giới phía tây đế quốc, Vasilii kết minh với vua Louis Romanthua của Pháp và tòa thánh Rome để ứng phó thách thức từ người Ả Rập. Nhưng liên minh lỏng lẻo không thể ngăn chặn thành công cuộc xâm lược của người Ả Rập. Trái lại còn mất đi trọng trấn Malta ở Địa Trung Hải. Pháp và Byzantine trở mặt thành thù. Sau khi quan hệ với Pháp xấu đi, Byzantine đạt thỏa thuận với Bazit thuộc Pháp, giành lại cứ điểm quân sự quan trọng này. Đến năm 878, huyết mạch quan trọng nhất Địa Trung Hải, đảo Sicily đã rơi vào tay người Ả Rập. Quyền chủ động ở Địa Trung Hải lại một lần nữa bị người Ả Rập chiếm mất. So với thất bại ở phía tây, chiến tuyến phía đông tương đối thuận lợi. Đại quân Byzantine tiến thẳng về phía đông, ổn định biên giới dọc sông Nuzatep, đặt nền móng cho nhà Macedonia mở rộng hệ thống biên giới phương đông. Cùng lúc đó, Vasilii dựa trên luật La Mã của Justinian đã không ngừng sửa đổi, sau đó còn ban hành sổ tay pháp luật. Thông qua nỗ lực của Vasilii về nội, ngoại giao và quân sự, nhà Macedonia quét sạch bóng tối thời kỳ thánh tượng. Đế quốc Byzantine bừng sức sống trở lại, bắt đầu thời kỳ thịnh vượng mới trong lịch sử. Đến năm 1018 công nguyên, dưới sự dẫn dắt của Basil Romanthua, trải qua chục năm chiến đấu khổ cực, Basil Romanthua đánh tan kẻ thù Bulgaria của Byzantine, đưa toàn bộ bán đảo Balkan về dưới quyền thống trị. Đế quốc Byzantine chào đón thời kỳ hoàng kim. Basil Romanthua trở thành một trong những vị vua hiệp suất nhất lịch sử Byzantine. Byzantine bước vào thời kỳ cực thịnh, nhưng quá trình này không duy trì lâu. Sau đó quốc lực này càng suy thoái. Đến năm 1071, trận Manzike giữa Byzantine và người Seljuk đã giáng một đòn nặng nề vào quốc thế đang suy bi của Byzantine. Hoàng đế Byzantine do Manuel I vốn dĩ vô cùng tự tin, do phán đoán sai, lính đánh thuê phản bội, rơi vào ổ phục kích. Cuối cùng bại dưới tay người Seljuk. Thất bại trong trận Manzike đã khiến đế quốc Byzantine mất hoàn toàn Tiểu Á, mất vùng cung cấp binh lực và nông nghiệp quan trọng. Byzantine không chỉ lãnh thổ thu hẹp, mà quốc lực cũng ngày một suy yếu, không còn vẻ huy hoàng như trước nữa. Năm 1081 công nguyên, Aoidiothe Ikomnenos trở thành hoàng đế Byzantine. Lúc này Byzantine đầy dẫy nguy cơ tứ phía. Người Norman từ thế kỷ 11 bắt đầu nam tiến, đe dọa trực tiếp đến Constantinople. Aoidiothe liền cầu cứu người bạn tốt ở Tây Âu. Dưới sự hỗ trợ của Cộng hòa Benike, Byzantine đã đánh bại người Norman. Thế nhưng vấn đề biên giới phía đông vẫn còn. Người tù không ngừng tập kích biên giới, lập nên nhiều vương quốc lớn nhỏ. Aoidiothe buộc phải chấn chỉnh lực lượng, tập trung đối phó thách thức từ người tù. Nhưng quốc lực Byzantine túng quẫn, khó lòng chống đỡ cực chẳng đã. Aoidiothe đành cầu cứu bạn tốt ở Tây Âu, vốn hy vọng nhận hỗ trợ lính đánh thuê. Nhưng việc này đã bị giáo hoàng Ioan Romanthua hay tin. Dưới sự 104, thập tự quân lần thứ tư dưới sự dẫn dắt của Benike đã tiến đánh thẳng thủ đô Constantinople của Byzantine. Sau khi hạ được thành, thập tự quân tàn phá suốt 3 ngày 3 đêm. Sau khi Constantinople thất thủ, người Benike và người Latin chia cắt phần lớn lãnh thổ Byzantine. Giới quý tộc Byzantine lập 3 chính quyền lưu vong. Từ đó, đế quốc Byzantine chia rẽ suốt mấy chục năm. Đến năm 1261, đế quốc Nicaea thu hồi Constantinople. Sau khi Mikhail Romanov vào thành, chính thức đăng quang hoàng đế La Mã, đế quốc Byzantine được tái lập. Đế quốc Byzantine tuy được tái lập, nhưng tranh giành vương quyền vẫn không dừng lại. Bắt đầu từ năm 1321, nhà Palaeon liên tiếp bùng nổ nội chiến. Vì tranh giành ngai vàng mà tàn sát lẫn nhau, nội chiến khiến quốc gia tiêu hao nghiêm trọng, quyền lực trung ương chịu đả kích nặng nề. Đến năm 1453, lãnh thổ Byzantine chỉ còn lại Constantinople và vùng nhỏ xung quanh. Cùng lúc đó nhà Ottoman dần trỗi dậy và bắt đầu mở rộng lãnh thổ ra bên ngoài. Tháng 5 năm 1453, quân đội Ottoman công chiếm Constantinople. Vua cuối cùng Constantine si tử trận Sa Trường. Đế quốc Byzantine huyền thoại diệt vong từ đây. Đế quốc Ottoman sau đó đã đổi tên Constantinople thành Istanbul, trở thành thủ đô mới của Ottoman. Ottoman vươn lên từ thành phố này trong trăm năm sau đó, xưng bá cả đại lục Á Âu. La Mã từ một thành bang nhỏ ở Italy đã phát triển thành đế quốc khổng lồ.
Nhưng theo sự sụp đổ của Constantinople, đã lặng lẽ rút khỏi sân khấu lịch sử, từ đây không còn La Mã nữa.